Nam Mô A Di Đà Phật. Kính bái bạch trên chư tôn thiền đức. Kính thưa quý Phật tử, Vu Lan đến bao trái tim thổn thức, Vu Lan về hoa đạo nở thơm hương. Vu Lan ơi, nét đẹp thật chân thường, cho nhân loại tìm về trong ánh đạo. Ôi mỗi khi những làn gió thu se lạnh thổi về, lá vàng lác đác rơi theo từng hạt mưa bay, báo hiệu một mùa Vu Lan nữa lại về trên quê hương đất Việt. Lòng người con Phật cũng chạnh nhớ đến công ơn sanh thành dưỡng dục của cha, của mẹ. Khi tiếng chuông chùa ngân nga trầm bổng vang nhẹ vào cõi hư không tịch tịnh, như rót vào lòng người nỗi niềm thổn thức thiết tha, báo hiếu trọng ân trong ngày đại lợi, ngày Vu Lan thắng hội. Tiếc Vu Lan băn khoăn nhớ cha công dưỡng dục, mùa báo hiếu bùi ngùi thương mẹ đức cù lao. Thật vậy, ơn cha lành cao như núi Thái, đức mẹ hiền sâu tợ biển khơi, dù cho dân trọn cuộc đời cũng không trả hết ơn người sanh ta. Vâng, cha mẹ đã nhiều đêm thâu thức trắng, nuốt dòng lợi mặn nhìn theo cánh chim bay, hướng về chân trời xa thẳm nơi con đang bươn chải xứ người. Cha mẹ cũng đã từng nát dạ bầm gan khi con ngỗ nghịch ngang tàn, cha mẹ cũng đã vì con mà phải chôn mình trong hố sâu tội lỗi để cho con đầy đủ với người. Ôi tình cha mẹ bao la quá, cao xa quá, núi Thái kia chẳng sánh bằng công cha, nước đại dương khó đong đầy tình mẹ. Giờ phút này trong niềm hân hoan của mọi người con Phật, trong ngày vui hiếu hạnh dưới sự chứng minh của chư tôn thiền đức và sự tham dự đông đảo của chư vị khách quý và thiện nam tín nữ Phật tử gần xa, thay mặt ban tổ chức kính mời nghệ sĩ ưu tú Kim Tiểu Long sẽ lên diễn đọc về ý nghĩa Vu Lan trong ngày đại lễ Vu Lan này. Xin được trân trọng kính mời. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Vu Lan khởi vạn cổ hiếu xưng danh đại hiếu một kiền liên tôn giả. Kính bạch chư tôn, đức tăng ni, kính thưa liệt vị. Trung nguyên ngày hội vọng Vu Lan, bến giác chiều thu sóng đạo ngàn. Những ai là kẻ mang ơn nặng đều dẫn lòng thành đón Vu Lan. Hàng năm Vu Lan mỗi độ thu sang, lá vàng rơi lác đác. Mỗi chiếc lá rơi là bao niềm tâm sự của mỗi người con Phật tử trong mùa Vu Lan báo hiếu. Làn gió thu nhẹ nhẹ thổi, đưa những áng mây cô đơn về nơi chân trời vô định. Đó là lúc báo hiếu cho người con, triệu triệu trái tim người con Phật tử dâng lên với nỗi niềm cảm xúc vô biên khi hoài niệm đến công ơn sinh thành cha mẹ, dưỡng dục của cha mẹ. Trung nguyên ngày hội lễ Vu Lan, lất phất mưa rơi lá rụng vàng, nhớ nghĩa ân thâm không kể xiết, bao niềm hoài cảm đón Vu Lan. Lễ Vu Lan, lễ hội của người con và những người con hiếu thảo. Nét đẹp Vu Lan là hướng tâm linh đến tất cả những chúng sanh, là nhớ ơn, có dịp đền ơn đối với người con Phật tử. Vu Lan là một thắng hội, vì đây là một lễ hội thù thắng và nhiều khía cạnh tâm linh, đạo đức, xã hội. Mùa Vu Lan, mùa Vu Lan báo hiếu đã ăn sâu vào trong tâm hồn, trở thành dòng máu tuần hoàn hòa nhịp, nhịp đập con tim từ cơ thể của mỗi con người Việt Nam của chúng ta. Âm hưởng Vu Lan đã mang về sẽ còn vang vọng đến muôn đời.
hình tượng của Đại Hiếu Mục Kiền Liên vẫn mãi mãi sáng ngời cho nhân thế. Tháng bảy mùa Du Lan gọi hồn thiên sông núi cho những người con biết quay về cội nguồn tổ tiên. Công cha nghĩa mẹ cao dày, cưu mang trứng nước những ngày ngây thơ, nuôi con khó nhọc đến giờ, trưởng thành con phải biết thờ sống thân. Tháng bảy mùa Du Lan làm người con hiếu thảo, ai ai cũng ngậm ngùi thương nhớ đến công sanh thành dưỡng dục của cha của mẹ. Nuôi con buông tạo bán tần, chỉ mong con lớn nên thân với đời, những khi trái gió trở trời con đau làm mẹ đứng ngồi không yên. Trọn đời vất vả triền miên, chăm lo bát gạo đồng tiền nuôi con. Nhớ lại những năm tạo tần khi mới mở mắt chào đời, thì mẹ là người đã từng, mẹ đã từng cho con nở nụ cười, tiếng khóc khi con đòi ăn. Mẹ là người mớm cơm, từng muỗng cháo khi con đòi ngủ. Mẹ là người thao thức ru con khi con lâm trọng bệnh. Mẹ là người thức trắng thâu đêm khi con chập chững biết đi. Mẹ nhìn con không nói, nhưng từ trong sâu thẳm nơi ánh mắt của người mẹ hiền, hai dòng lệ long lanh đang lăn đều trên đôi má xanh xao của người mẹ. Cho dù nắng đã tàn phai, cho dù tóc đã thay hai màu buồn, cho dù mắt nhắm tay buông, dành cho con hết mọi nguồn yêu thương. Có người con nào mà không cảm thấy rai rứt, không cảm thấy mang nỗi buồn mang mát khi nhớ đến những lần mẹ, những lần mình làm mẹ buồn mà không biết mẹ mình đau lòng buồn, và khi nhìn ra những lỗi lầm của mình, khi nhận ra lỗi lầm của mình thì mẹ đã lìa xa cõi trần, muốn níu kéo lại không được nữa. Vì thế muốn không phải hối hận về sau, thì chúng ta phải phụng dưỡng cha mẹ, làm cho cha mẹ vui lòng trên cõi trần thế. Đừng làm cho mắt mẹ lệ rơi dù chỉ một lần. Ai còn mẹ, xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe không. Hỡi những người con hiếu thảo, hãy quay về sự thật yêu thương, sự phụng dưỡng cha mẹ, để sau này khi cha mẹ không còn ở lại trên cõi đời này nữa, thì chúng ta không phải ân hận xót xa. Ta có đi đâu, về đâu, khắp mọi miền tổ quốc hoặc ở phương trời xa lạ nào đó, thì nên nhớ rằng dưới dòm trời này không có gì là bằng bao la tình cha mẹ thương con. Nên đừng quên, dầu có đi nơi nào, đừng quên đi cội nguồn yêu thương ấy. Có duyên lành mùa Du Lan báo hiếu, khi được cài hoa đỏ hoa hồng, màu hoa của tình mẹ mênh mông, luôn chăm sóc cho đàn con thơ dại. Trước Phật tổ con xin thành tâm khấn vái, cho mẹ hiền được sống mãi trăm năm, để con nguyện báo đáp những thâm ân, những gian khổ mẹ sinh thành dưỡng dục. Xin đừng đợi một ngày kia mẹ mình mất đi, mới giật mình rằng rồi bật khóc
Thời gian trôi đi có trở lại bao giờ? Dòng đời lặng lẽ trôi, con hốt hoảng trước thời gian khắc nghiệt đã làm màu tóc mẹ pha sương. Mỗi ngày qua con chồng chất suy tư, ai níu nổi thời gian, ai níu nổi. Con mỗi ngày một lớn khôn, mẹ mỗi ngày một già đi. Như mặt trời sắp xuất bóng khuya sau hoàng hôn, con không mộng mong một ngày có người cài lên ngực của con bông hồng trắng. Mới thảng thốt nhận ra mình đã không còn mẹ. Mỗi khi, mỗi ngày qua là mỗi khi con cài thêm một bông hồng. Ai mất mẹ mà lòng ta hoảng sợ? Ngày tháng trôi bao lâu nữa tới mình? Mẹ còn đó, hãy sớm hôm chăm sóc. Con mỗi ngày hiếu kính hội Du Lan. Vì vậy, đạo làm con không phải mùa Du Lan mới báo hiếu, mà lúc nào cũng phải lúc nào lúc nào. Phải luôn giữ trong tâm hồn bổn phận chí hiếu với cha với mẹ. Mẹ còn đó, ta hãy nâng niu trân trọng gìn giữ. Vì không có nỗi mất mát nào trong đời bằng mất mẹ. Đừng để phải xót xa ân hận khi một ngày nào ngực của chúng ta cài lên cánh hoa hồng trắng đơn côi. Khi còn mẹ, con còn tất cả. Mẹ đi rồi, tất cả cũng đi. Mẹ ơi, con chẳng còn gì, bơ vơ gọi mẹ khi đi lúc về. Hôm nay dự lễ Du Lan bâng khuâng nhớ mẹ, mẹ đang cõi nào? Bông hồng trắng nhắc con điều thầm lặng, rằng yêu thương nay đã vắng trong đời. Thương mẹ, mẹ thương con là một điều thiên tính, là một bản năng mãnh liệt mà ngày nay cả loài vật cũng thể hiện rất cụ thể. Cho nên con đáp đền tình mẹ cũng là lẽ tự nhiên, huống chi văn hóa Á Đông và truyền thống đạo lý của con người Việt Nam càng nhấn mạnh hơn đến hai chữ hiếu thảo. Mẹ sinh con và nuôi con, cho con nên người, chẳng bao giờ mẹ nghĩ đến chuyện đáp đền. Bởi nếu con không nhìn thấu được cái tình và cái ơn đã dành cho con từ thuở lọt lòng đến lúc trưởng thành, tạo lập cuộc sống riêng, khi hình dung nổi chặng đường gian truân dưỡng dục, mẹ không thể no khi con còn đói. Mẹ không thể ngủ khi con còn thức. Mẹ không thể an lòng khi con dấn bước vào cuộc đời đầy bất trắc. Từng trái bắp củ khoai ngày xưa đi học, cầu dáng gập ghềnh mẹ dắt con đi. Con lớn lên biết bao điều mới lạ, quên mất mẹ già tóc bạc chờ con. Rồi đến một sớm mai trong giọt nắng bình minh, ta vươn vai lớn lên và trưởng thành trong cuộc sống, chững chạc ngẩng cao đầu hướng về phía trước. Từ bỏ cha mẹ già để rong ruổi theo tiếng gọi khắp nơi muôn phương. Ta đi rồi, cha mẹ già ở quê nhà bắt đầu bồn chồn lo lắng, thao thức tanh khâu ngồi tựa cửa trông chờ. Người cứ dõi mắt theo ta trên dạng nẻo đường trần. Ta đi rồi mẹ nhớ thương khắc khoải, mỗi khi chiều về thường ngồi tựa cửa, cứ mãi lặng thầm từ nơi chốn xa xăm, nhìn những cánh chim bay bạc ngàn sương gió.
mắt cha mẹ buồn dời dời cõi trời xa. Ta quên mất thềm xưa in dáng mẹ, giọt ánh mắt già nua không ứa nổi. Ta mải mê trên bàn chân rong ruổi, mắt cha mẹ hiền thầm lặng dõi sau lưng. Khi gái đời đẫm ứa máu bàn chân, mấy kẻ đi qua mấy người đi lại, sao cha mẹ già ở cách xa đến vậy? Con xin lỗi vì vô tình làm buồn cho cha mẹ. Bởi dòng đời làm trẻ mãi vô tâm, có biết đâu cha mẹ đã khóc thầm. Nhưng cố giấu nỗi niềm vì con trẻ. Kính bạch chư tôn, kính thưa quý vị Phật tử, con là tác phẩm tuyệt vời nhất, là ân tình thiêng liêng nhất đối với cha với mẹ. Còn cha của chúng ta thì cả một đời vất vả, bắt ốc mò cua, sớm hôm vất vả, nên tình cảm của cha dành cho chúng ta vô bờ vô bến. Rồi có lúc trong một thoáng suy nghĩ, có những lần ta chợt chân vấp ngã, ta lại bồi hồi chợt nhớ về cha, về mẹ. Nhưng như muốn nghe lời dạy bảo ôn tồn, tuy nghiêm khắc nhưng lòng cha từ bi đã giúp cho con có một nghị lực vững vàng trong cuộc sống. Và sự ao ước lớn lao của con luôn muốn được ngủ say trên nhịp giọng đông đưa trong câu hát à ơ ngọt ngào bao dung của cha của mẹ. Và còn mãi hình bóng thân thương mà tất cả chúng ta không thể nào quên được, nơi chiếc nôi thơ ấu của tuổi thơ đông đưa kẹo kẹt nhịp giọng của thời gian và không gian vô tận. Thưa quý vị, nhưng chắc gì ta còn thấy được cha mẹ trong khi tuổi xế chiều của cha mẹ ngày một chất chồng. Bóng thời gian cứ dùng dục trôi qua, mẹ bước chậm nhưng dường như không chắc, dấu chân siêu dao động ngõ vô thường. Con thấp thỏm nếu hoàng hôn thật chặt, sợ nắng chiều giăng mộng khói u sương mù. Chiều nay gió bất lạnh lùng, nhớ cha nhớ mẹ lệ lòng con rơi. Tôi nhớ ngày xưa tiếng gió chiều thổi qua khe cửa mái tranh siêu, và trong mắt mẹ buồn tê tái, mẹ đứng nhìn quanh tuổi phận nghèo. Mái hiên xưa vẫn hoành thiêu cô liêu, dò dỏ một góc giường nỗi nhớ nhưng buồn tuổi. Nơi đó có hai đấng sinh thành đã nhiều năm trong đời, nơi một thời cha mẹ đã nuôi ta khôn lớn, chắc chiêu dành cho ta nghĩa nặng tình thâm của tình thiêng liêng mẫu tử. Nhớ xưa với mái tranh nghèo, mẹ ngồi mái áo cất dành cho con. Tinh sương mẹ gánh hàng rong, mẹ hiền gian khổ đêm ngày gian nan. Nhớ lại những lúc nhỏ và trải qua cơn sốt, miệng khô đắng lại lạnh. Lúc đó không có món ăn gì gợi lại khẩu vị của ta, chỉ khi nào mẹ đến kéo chăn đắp lại, đặt bàn tay lên trán nóng của ta mà xót xa than thở, khi ta mới cảm thấy ấm áp được, thấm nhuần chất ngọt của tình mẹ thiêng liêng. Tình mẹ cha là trường cũ bất tận, là cội nguồn yêu thương mọi lúc mọi nơi. Và cha mẹ yêu thương ta thật lâu, nhìn đứng
dáng ngồi, nhìn vào khuôn mặt khắc khổ tạo tầng, nhưng khuôn mặt người niềm tin về phía trước. Kẻo mai này chúng ta có hối hận thì không còn kịp nữa. Mai này chúng ta chỉ còn có thể nhìn cha mẹ trong ký ức mà thôi. Phương trời này con ngậm ngùi rơi lệ, đức cù lao muôn một trả chưa xong. Lá ngô lai trơ trọi ở bờ sông, bờ sông dẫn gió người không thấy về. Xin người hãy về một lần cuối, một lần thôi. Về lại bến sông thôi, về buồn lại để một thời tóc xanh. Giọt lệ cuối xin đừng để rơi trên mộ mẹ nương hình bóng cha. Với tay con níu thời gian lặng lẽ trôi vào hư không. Một lại này xin được tạ lỗi, ngày xưa con bất hiếu đã từng làm cho cha mẹ khóc như mưa. Trăm dạng lại cũng không vừa ơn cha mẹ, khi vấp ngã gọi mẹ cha ơi rất khẽ. Đỡ con lên mẹ hỏi con có đau không. Từ ngày xưa nước mắt luôn rơi xuống, giọt mưa xa đâu chạy được trên nguồn. Trên đời này mẹ bao lần vấp ngã, có bao giờ con hỏi mẹ, mẹ ơi mẹ có đau không. Chúng ta đã từng, có khi nào chúng ta để từng để ý đến mẹ. Mẹ mất rồi chúng ta mới hối hận và nuối tiếc rằng còn sống trên đời. Mẹ còn sống bao nhiêu năm nữa. Lúc nào chỉ nhìn thoáng qua, trao đổi vài câu ngắn ngủi, xin tiền mua quà, đòi hỏi đủ điều, gây biết bao rắc rối làm buồn phiền cho cha mẹ. Mà con không biết một lần hỏi mẹ ơi, mẹ có mệt không? Mẹ có thèm ăn gì không? Cha ơi, cha có khỏe không? Mẹ ơi, con thương mẹ nhiều lắm. Tình mẹ cha là đại dương vô tận, con chỉ là con sóng nhỏ lăn tăn. Mẹ sống cả bạc đầu gian đôi cánh, lúc giông bão về cha ấp ủ cho con. Mẹ ơi, thu đội lá vàng, tim con ngấn lệ mơ màng chút hương. Bao năm con đậm gió sương, vô thường bỗng mẹ bên nương đợi chờ. Kính lại mẹ, kính lại cha, con đã quá thờ ơ trước nghĩa sanh thành của cha của mẹ. Người suốt đời lo cho con tất cả, vậy mà chưa một lần con nghĩ tưởng báo ân. Cho dù có đổi diện sự thân sanh tử, mẹ vẫn nghĩ về con, thương con. Đây là sự thật không bao giờ thay đổi. Giữa cuộc đời này tất cả cái gì cũng có thể thay đổi, thời gian thay đổi, nhưng chỉ duy nhất tình cha mẹ dành cho chúng ta là vô bờ vô bến, không bao giờ thay đổi được. Mẹ có nghĩa là mãi mãi, là cho đi không đòi hỏi lại bao giờ. Mẹ có nghĩa là bầu trời là dần trắng là mặt đất. Duy nhất chỉ một lần mẹ không ngăn con khóc, là khi con không có thể lau nước mắt cho con. Là khi mẹ không có thể lau nước mắt cho con, là khi mẹ đã không còn. Hoa hồng đỏ từ đấy thành quả hồng trắng. Mẹ cha ơi, giờ đây dẫu con có muốn đáp đền ơn sanh thành dưỡng dục, nhưng con cũng không còn cơ hội để đáp đặng. Con mất mẹ
là một điều bất hạnh. Mẹ ơi, tình mẹ thật bao la, bất tận ngọt ngào. Nếu còn mẹ, còn cha, xin bạn hãy vui lên và tự hào rằng mình vẫn còn một bầu trời hạnh phúc. Hãy trân trọng cài lên ngực mình một đóa hoa hồng, màu hồng, màu đỏ, sự yêu thương và máu trong tim mà cha mẹ đã dắt cạn một thời hy sinh tất cả vì con. Màu hồng ấy như nhắc nhở rằng chúng ta phải nhớ nguồn cội về những thâm ân to lớn của cha của mẹ mà ta phải phụng dưỡng đáp đền. Màu hồng nhớ, màu hồng thương đã gói trọn những vấn vương lo lắng tần tảo suốt đời cho ta. Hãy giữ gìn đừng bao giờ phai nhạt, như ấp ủ tình yêu thương của hai đấng sinh thành. Còn nếu bạn bất hạnh vì mất mẹ, mất cha, xin bạn hãy lặng lẽ cài lên ngực một đóa hồng tinh trắng, trắng như đời mẹ đã tạo tầng sương gió. Hãy cài hoa hồng trắng để hướng nguyện về cha mẹ mình, về những đấng thiêng liêng cao cả nhất, khắc mãi trong tim mình hình bóng của cha của mẹ kính yêu. Tôi không khóc khi cài hoa hồng trắng, vì trong hoa tôi thấy được mẹ tôi cười. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Du Lan Duyên Khởi Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Tát Đại Chứng Minh.